Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 3, ngày 9 tháng 1 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 7, 7, 6, 8, 0, 8, 9, 1. Giải 6, các vé tận cùng mang số 2, 8, 7, 1, 7, 5, 6, 7, 0. Giải 5, các vé tận cùng mang số 4143, 7962, 1775, 2023, 0455, 3683. Giải 4, các vé tận cùng mang số 0360, 5370, 3054, 4853. Giải 3, các vé tận cùng mang số 26683, 31049, 98561, 68229, 37571, 53782. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 62959, 65902. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 34321. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 48877. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 11EG, 12EG, 13EG, 14EG, 18EG, 6EG, 7EG, 8EG.